như vậy đối với việc của mình, hôm nay mình sẽ làm một đồ hướng dẫn các bạn kêu sữa. Nguyên liệu của chúng ta cần là dung dịch cơ miệng, keo sữa, hồ, đồ đựng và độ khuấy nha và nước. Đầu tiên các bạn sẽ bỏ keo sữa vô đồ đựng nha các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ bỏ nước vô nha. Rồi sau đó các bạn sẽ bỏ hồ vô một chút, rồi sau đó các bạn sẽ bỏ dung dịch cơ miệng vô nha. Tại vì mình còn làm thêm một video nữa nhưng mà gần đầy bộ nhớ rồi cho nên là mình làm không có ý. Nếu các bạn thắc mắc gì